nữ diễn viên Đàm Tùng Vận thừa nhận hối hận về quyết định không kết hôn của mình, mà chỉ hối hận về lời hứa đã hứa năm 27 tuổi. Cư dân mạng bình luận, hôn nhân hoàn hảo không tồn tại trong đời thực. Gần đây tôi được xem một số hình ảnh hậu trường của bộ phim truyền hình mới của Đàm Tùng Vận và tôi đã không nói nên lời vì quá ngưỡng mộ sự điềm tĩnh của cô ấy. Những cảnh hành động của cô ấy khi treo mình trên dây cáp rất mượt mà và hoàn hảo. Trong làng giải trí, Đàm Tùng Vận luôn được xem là một người phụ nữ trong sáng và tươi tắn. Nhiều người hâm mộ còn nói đùa rằng ai cưới được cô ấy thì vô cùng may mắn. Tuy nhiên, cô ấy không còn quan tâm đến những lời khen ngợi và bình luận đó nữa. Cô ấy không muốn bị soi mói, cũng không muốn bị ràng buộc bởi quan niệm độc thân ở tuổi 30. Dù cuộc sống của cô ấy thoải mái và vô tư nấu canh, xem phim, tập thể dục và chơi xếp hình sau giờ làm, cô ấy đang sống một cuộc sống mà nhiều phụ nữ mơ ước. Gần đây, một bình luận cô ấy đưa ra trong một cuộc phỏng vấn bày tỏ sự tiếc nuối đã gây ra một cuộc tranh luận sôi nổi trên mạng. Mọi người ngay lập tức đoán rằng cô ấy hối tiếc vì không kết hôn sớm hơn, vì nhiều người tin rằng 36 tuổi là độ tuổi tốt để ổn định cuộc sống. Nhưng sự thật lại hoàn toàn khác, ai ngờ rằng cô gái trẻ từng đóng vai cùng ngày xưa giờ đã 36 tuổi, vẫn độc thân nhưng vẫn làm việc không ngừng nghỉ trên phim trường. Năm 27 tuổi, Tân Dương Vân đã có một phát ngôn khá thiếu suy nghĩ, điều mà giờ đây cô rất hối hận. Khi đó, cô vừa nổi tiếng nhờ bộ phim Với Em, sự nghiệp đang trên đà thăng tiến. Khi được phóng viên hỏi về kế hoạch cuộc sống, cô đã tình cờ nhắc đến việc muốn có con trước tuổi 30. Sự hối hận này không liên quan đến hôn nhân, mọi người thường nói cô ấy quá kén chọn, không chịu hạ thấp tiêu chuẩn ở tuổi 36, nhưng theo tôi, việc chọn lọc là hoàn toàn bình thường. Với những phẩm chất của mình, cô ấy không có lý do gì để phải thỏa hiệp. Cô ấy xinh đẹp, diễn xuất giỏi, tự kiếm tiền, tự mua nhà và túi xách, và độc lập về tài chính. Tại sao cô ấy phải ép mình dành cả đời với người không phù hợp? Cô ấy không bao giờ thụ động chờ đợi tình yêu, cô ấy chủ động lựa chọn tiến chậm, tránh tạo ra những mối quan hệ lãng mạn hay mập mờ. Cách nhìn nhận cuộc sống sáng suốt và tỉnh táo của cô ấy rất hiếm thấy trong giới giải trí. Nhìn vào nhiều nữ nghệ sĩ, họ hoặc dựa vào các mối quan hệ để PR hoặc chịu áp lực rất lớn phải kết hôn, phải giữ bí mật về mối quan hệ của mình. Thái độ của Đàm Tùng Vận không chỉ đơn thuần là tuyên bố mình độc thân, mà rõ ràng là tuyên bố về quyền tự chủ của cô ấy đối với cuộc sống. Cách cô ấy sống từ nay trở đi hoàn toàn phụ thuộc vào chính cô ấy. Giờ nhìn lại, chính cô ấy cũng nói rằng phát ngôn của mình giống như một phản xạ có điều kiện do áp lực xã hội chi phối, chứ không phải là điều cô ấy thực sự muốn. Suy cho cùng, vào thời điểm đó, cô ấy vừa mới nếm trải niềm vui của sự nổi tiếng và vẫn còn khá ngây thơ trước ống kính máy quay. Khi được hỏi những câu hỏi kiểu này, cô ấy chỉ có thể trả lời theo những kỳ vọng của thế gian. Nhân tiện nói về áp lực xã hội, tôi thực sự phải phàn nàn. Nó tạo ra quá nhiều áp lực lên phụ nữ, cứ như thể khi bạn đến một độ tuổi nhất định, bạn phải kết hôn và sinh con, nếu không thì bạn không được coi là bình thường. Như giáo sư Mengman đã nói, đồng hồ sinh học và xã hội quả thực gây áp lực lên các cô gái, nhưng chúng ta nên sống theo nhịp điệu riêng của mình và tìm ra con đường riêng của bản thân. Đàm Tùng Vận là người như vậy, cô ấy không bị ảnh hưởng bởi dư luận thế gian mà dần dần nhận ra điều mình muốn và điều mình không muốn. Tiêu chí hiện tại của cô ấy để chọn bạn đời chỉ gồm 3 tiêu chí, mỗi tiêu chí đều rất đúng trọng tâm, gây được tiếng vang với nhiều cô gái, đồng thời cũng thách thức những quan niệm truyền thống. Quy tắc đầu tiên và quan trọng nhất là đừng bao giờ hẹn hò với người trong ngành. Điều này hoàn toàn đúng, những người từng trải đều biết, các mối quan hệ trong ngành thực sự giống như đồ ăn nhanh vậy. Từng hoạt động trong ngành giải trí nhiều năm, cô ấy đã chứng kiến nhiều cặp đôi tỏ ra yêu thương nhau bề ngoài nhưng thực chất lại có những hành động riêng sau lưng, và cô ấy cũng đã quen với những màn kịch tạo ra các cặp đôi giả để thu hút sự chú ý. Phần lớn những gì được gọi là tình cảm sâu sắc chỉ là diễn kịch trước mặt khán giả. Một khi lớp trang điểm được tẩy sạch và máy quay tắt, không ai biết được bao nhiêu mưu mô và công đoạn chuẩn bị qua loa ẩn giấu đằng sau đó. Đàm Tùng Vận không thích sự ồn ào, phô trương, điều cô ấy muốn là tình cảm chân thành, chứ không phải kiểu mối quan hệ giả tạo đầy tính toán vì danh vọng và tiền bạc. Nghĩ lại thì, những người trong ngành giải trí hiếm khi có thời gian gặp gỡ nhau, quay phim, chạy ngược chạy xuôi và vội vã hoàn thành lịch trình, họ thậm chí không có thời gian để ở bên nhau một cách đúng nghĩa, vậy thì làm sao có thể có tình cảm chân thành được. Hơn nữa, có quá nhiều cám dỗ trong ngành giải trí. Hôm nay bạn có thể bị đồn hẹn hò với ai đó trong khi đang đóng phim cùng họ, ngày mai bạn có thể lại tạo thành một cặp đôi lãng mạn với người khác. Theo thời gian, tình cảm sẽ chỉ phai nhạt dần. Trong những năm đầu sự nghiệp, Đàm Tùng Vận từng đóng chung với các diễn viên trẻ như Lưu Hao-ran và U-lay. Khi được hỏi cô ấy ăn ý với ai hơn, cô ấy chỉ đùa rằng cô ấy ăn ý hơn với hai người kia. Điều này cho thấy cô ấy rất thẳng thắn về các mối quan hệ trong ngành giải trí. Vậy nên khi cô ấy thẳng thắn nói rằng sẽ không hẹn hò với ai trong ngành giải trí, không phải vì cô ấy giả tạo, mà vì cô ấy thực sự nhìn thấu được sự đạo đức giả của thế giới, danh vọng và tiền bạc đó và không muốn tình cảm của mình bị vấy bẩn.
Tiêu chí thứ hai để chọn bạn đời thậm chí còn quan trọng hơn, bạn phải có khả năng trò chuyện đến 3 giờ sáng mà không cảm thấy buồn ngủ. Sự hòa hợp tâm hồn quan trọng hơn gấp trăm lần so với việc phù hợp với địa vị xã hội. Ngày nay, nhiều người khi tìm bạn đời thường chú trọng đến gia thế, thu nhập và ngoại hình mà không quan tâm đến việc hai người có hợp nhau hay không. Dường như chỉ cần đáp ứng được các điều kiện là họ có thể sống chung với nhau cả đời. Nhưng Đàm Tùng Vận không nghĩ như vậy, cô tin rằng điều cơ bản nhất để hai người có thể ở bên nhau là khả năng trò chuyện với nhau. Nếu không, sẽ rất gượng gạo khi ban ngày là vợ chồng, ban đêm lại là bạn cùng phòng. Cô ấy là một người thuộc cung song tử khá mâu thuẫn, khi yên tĩnh, cô ấy có thể ở nhà cả ngày, nhưng khi năng động, cô ấy có thể rất nghịch ngợm và lập dị. Thật không dễ để tìm được người hiểu và trò chuyện cùng cô ấy. Hơn nữa, sau khi trải qua nhiều khó khăn, cô ấy đã qua cái tuổi theo đuổi vẻ bề ngoài và vật chất. Điều cô ấy muốn là một người hiểu được nỗi cô đơn của mình và có thể chia sẻ niềm vui cũng như nỗi buồn với cô ấy. Kiểu thấu hiểu ngầm ấy, nơi bạn không cần phải cố gắng tìm chủ đề, không có sự khó xử ngay cả khi im lặng và bạn có thể quên mất thời gian khi bắt đầu trò chuyện. Đó mới là sự cộng hưởng tâm hồn mà cô ấy thực sự mong muốn. Thay vì bị ràng buộc bởi địa vị xã hội, bà coi trọng sự kết nối tâm linh giữa hai người hơn, bởi vì cuộc sống là dành cho chính mình, không phải để người khác nhìn thấy. Tiêu chí thứ ba, tưởng chừng như rất thực tế, lại là tiêu chí thiết thực nhất, người kia phải biết cách sửa bồn cầu và thay bóng đèn. Tình yêu lãng mạn như pháo hoa, nhưng cuộc sống lại giống như củi và gạo, cái sau chính là nền tảng. Nhiều cô gái trẻ khao khát tình yêu lãng mạn, tin rằng hoa tươi và những bữa tối dưới ánh nến mới là tình yêu đích thực. Nhưng Đàm Tùng Vận từ lâu đã nhìn thấu thực tế, tình yêu chỉ thoáng qua, nhưng những nhu cầu thiết yếu của cuộc sống thì tồn tại suốt đời. Dù pháo hoa có rực rỡ đến đâu, chúng cũng không thể sánh được với một bữa ăn nóng hổi hay một người sẵn lòng giúp đỡ. Cô ấy có thể tự xoay sở mọi việc, cô ấy có thể được treo bằng dây cáp để quay các cảnh hành động trên phim trường, và cô ấy cũng có thể nấu súp và các bữa ăn ở nhà. Nhưng cô ấy cũng hy vọng rằng khi mệt mỏi sẽ có người giúp cô ấy sửa bồn cầu hoặc thay bóng đèn. Đây không phải là điểm yếu, đây là một kỳ vọng sâu sắc trong trái tim người phụ nữ, có một người mà cô ấy có thể dựa vào và chia sẻ cuộc sống, chứ không chỉ là một khuôn mặt xinh đẹp, chỉ biết nói những lời ngọt ngào mà không làm được việc gì thiết thực. Đàm Tùng Vận từng nói rằng cô ấy có hội chứng anh hùng và thích những người đàn ông dũng cảm, trưởng thành và ấm áp, những người có thể bảo vệ cô ấy, kiềm chế cô ấy và nhường nhịn cô ấy. Tiêu chuẩn này thực sự là cách hiểu lý tưởng nhất về một người đàn ông ấm áp đối với cô ấy. Suy cho cùng, những người sẵn lòng làm những điều nhỏ nhặt này cho bạn mới là người thực sự quan tâm đến bạn, còn những người chỉ hứa hẹn suông và cố tỏ ra lãng mạn thì đơn giản là không đáng tin cậy. Thực tế, khi xem những bộ phim truyền hình mà cô ấy tham gia trong những năm gần đây, bạn có thể thấy được con người thật của cô ấy, từ Căng Căng trong With You đến Joan Jinxia trong Under the Power. Những nhân vật này đều nỗ lực xây dựng sự nghiệp đồng thời duy trì các mối quan hệ tình cảm, không hề trải qua thời kỳ ái ân trọn đời, giống như chính Đàm Tùng Vận vậy. Trong vở kịch, cô ấy vào vai một người phụ nữ sáng suốt và độc lập, và ngoài đời thực cô ấy cũng sống như vậy, không dựa dẫm vào người khác, không thỏa hiệp trong các mối quan hệ và luôn nỗ lực hoàn thiện bản thân. Có người nói cô ấy đang chờ một hoàng tử đến cứu mình, nhưng tôi nghĩ cô ấy chẳng cần ai cứu cả, cô ấy chính là nơi trú ẩn an toàn của chính mình. Không phải là cô ấy không tin vào hôn nhân, nhưng cô ấy không tin vào hôn nhân vì lợi ích. Cô ấy không muốn chỉ tìm ai đó vì đã đến lúc kết hôn, mà muốn chờ đợi người thực sự phù hợp với mình. Khi cô ấy nói, tôi đồng ý, không phải vì cô ấy đã đến một độ tuổi nhất định hay vì người khác gây áp lực, mà vì cô ấy đã thực sự suy nghĩ kỹ và thực sự yêu người này. Sự rõ ràng và quyết tâm như vậy thực sự rất hiếm trong ngành giải trí hiện nay. Nhiều nữ nghệ sĩ ở độ tuổi của cô ấy đã bị mất cân bằng bởi áp lực phải kết hôn. Những người phụ nữ như Đàm Tùng Vận hoặc là kết hôn với người không quen biết rồi cuối cùng lại có cuộc hôn nhân không hạnh phúc, hoặc là họ thổi phồng mối quan hệ để thu hút sự chú ý, làm tổn hại đến danh tiếng của mình. Nhưng Đàm Tùng Vận chưa bao giờ làm cả hai điều đó. Cô ấy sống một cách lặng lẽ và chân thành, tận dụng tối đa cuộc sống của mình. Ngay cả khi còn độc thân, cô ấy vẫn có một cuộc sống tuyệt vời. Các cuộc thảo luận trực tuyến về cô ấy chưa bao giờ dừng lại. Một số người cảm thấy tiếc cho cô ấy, tự hỏi tại sao một người tốt như vậy vẫn chưa gặp được người phù hợp. Những người khác lại chỉ trích cô ấy, cho rằng cô ấy quá kén chọn và sớm muộn gì cũng sẽ hối hận. Bất kể người khác nói gì, cô ấy vẫn không hề lay chuyển và tiếp tục sống theo nhịp sống riêng của mình. Lòng dũng cảm không để bị ảnh hưởng bởi thế giới bên ngoài thực sự đáng ngưỡng mộ. Trong tất cả các cuộc thảo luận, bình luận được đánh giá cao nhất là bình luận sâu sắc và cảm động nhất. Trong đời thực không tồn tại những cuộc hôn nhân hoàn hảo. Thành thật mà nói, khi thấy bình luận phổ biến này, tôi thực sự rất buồn. Câu nói này tưởng chừng đơn giản nhưng nó đã nói lên sự thật về hôn nhân và cho thấy sự sáng suốt của Đàm Tùng Vận. Nhiều người theo đuổi một cuộc hôn nhân hoàn hảo, tin rằng tìm được người hoàn hảo sẽ sở thích riêng và bạn bè bên cạnh. Cô ấy không cần phải dựa vào hôn nhân để chứng minh giá trị bản thân.
Hơn nữa, hôn nhân chưa bao giờ là điều bắt buộc đối với phụ nữ. Không phải tất cả phụ nữ đều phải kết hôn và sinh con để có một cuộc sống ý nghĩa. Giống như Đàm Tùng Vận, cô ấy nỗ lực hết mình trong sự nghiệp, sống chân thành, trau dồi bản thân và ngày càng hoàn thiện hơn. Dù độc thân, cô ấy vẫn có thể sống một cuộc đời tỏa sáng, đó mới là cách sống tuyệt vời nhất. Nhiều người nói rằng hôn nhân hoàn hảo không tồn tại, vì vậy họ chỉ chấp nhận bất kỳ ai. Nhưng tôi nghĩ chính vì hôn nhân không hoàn hảo nên chúng ta càng nên lựa chọn cẩn thận hơn. Suy cho cùng, hôn nhân là một cam kết trọn đời. Nếu bạn tìm được người phù hợp, ngay cả khi có mâu thuẫn, hai người vẫn có thể chịu đựng nhau và cùng nhau bước tiếp. Nếu bạn tìm được người không phù hợp, bạn sẽ chỉ đau khổ suốt phần đời còn lại và thà độc thân còn hơn. Tiêu chí lựa chọn bạn đời của Đàm Tùng Vận có vẻ khắt khe, nhưng thực chất nó phản ánh trách nhiệm của cô đối với bản thân và mối quan hệ của mình. Cô không muốn hủy hoại cuộc đời mình chỉ vì một sự bốc đồng nhất thời. Điều cô ấy muốn là một người có thể cùng cô ấy đối mặt với những thực tế đời thường, một người mà cô ấy có thể trò chuyện đến 3 giờ sáng, một người hiểu cô ấy, quan tâm đến cô ấy và trân trọng cô ấy, dù người đó không hoàn hảo, dù có mâu thuẫn trong hôn nhân, miễn là hai người cùng tần sóng, hòa hợp và sẵn lòng chấp nhận nhau, thế là đủ. Ngược lại, nhiều người xung quanh chúng ta lại bị giam cầm bởi ảo tưởng về sự hoàn hảo. Họ hoặc là lựa chọn kỹ càng, cuối cùng bỏ lỡ người phù hợp, hoặc là chấp nhận một người nào đó một cách qua loa, dẫn đến một cuộc sống hỗn độn. Thực tế, tất cả chúng ta nên học hỏi từ Đàm Tùng Vận, hãy tỉnh táo và lý trí hơn, không bị ràng buộc bởi áp lực xã hội và không bị ảnh hưởng bởi ý kiến của người khác. Không có cuộc hôn nhân nào hoàn hảo, và không có mối quan hệ nào không có khuyết điểm. Điều quan trọng không phải là tìm một người hoàn hảo, mà là tìm một người có thể chấp nhận những khuyết điểm của bạn. Đàm Tùng Vận năm nay 36 tuổi và vẫn độc thân, nhưng cô chưa bao giờ lo lắng hay hối hận về lựa chọn của mình. Cô tiếp tục nỗ lực hoàn thiện bản thân và chờ đợi người phù hợp. Cô ấy không cần kết hôn để chứng tỏ bản thân, cũng không cần một người đàn ông để nhận ra giá trị của mình. Cô ấy là nữ hoàng của chính mình, và sự tự tin này thực sự đáng ngưỡng mộ. Có người nói rằng vì cô ấy quá kén chọn nên có thể sẽ không bao giờ tìm được người phù hợp với đời mình. Nhưng tôi nghĩ so với việc chấp nhận một cuộc hôn nhân vì lợi ích thì việc già đi một mình không đáng sợ đến thế. Ít nhất, cô ấy có thể sống theo ý muốn của mình, sống tự do và hạnh phúc, không cần phải làm điều sai trái với bản thân hay chiều lòng người khác, và thế là đủ rồi. Hơn nữa, tôi tin rằng một cô gái xuất sắc và sáng suốt như Đàm Tùng Vận cuối cùng sẽ gặp được người phù hợp, người hiểu cô ấy, đồng hành cùng cô ấy và trân trọng cô ấy. Khi cô ấy nói, tôi đồng ý, vào thời điểm đó, đó sẽ là lời nói xuất phát từ tận đáy lòng và xuất phát từ tình yêu, chứ không phải vì đã đến lúc kết hôn. Thực tế, không bao giờ có một câu trả lời chuẩn mực nào khi nói đến các mối quan hệ. Không ai quy định rằng phụ nữ phải kết hôn ở một độ tuổi nhất định, cũng không ai quy định rằng hôn nhân phải hoàn hảo. Điều quan trọng là chúng ta phải rõ ràng về những gì mình muốn và không muốn, và chúng ta không nên thỏa hiệp hay chấp nhận những điều không như ý, mà hãy dũng cảm theo đuổi cuộc sống mà mình mong muốn. Giống như Đàm Tùng Vận, cô ấy không bị chi phối bởi quan điểm thế tục hay bị ràng buộc bởi áp lực xã hội. Cô ấy cần mẫn trau dồi kỹ năng và chờ đợi người có sự đồng điệu với mình. Ngay cả khi bạn độc thân, bạn vẫn có thể sống một cuộc sống tuyệt vời và vô tư, và đó là trạng thái tốt nhất đối với một người phụ nữ. Một số người trên mạng nói rằng Đàm Tùng Vận đang giả vờ tỉnh táo và cố gắng tạo dựng một hình tượng duy nhất, nhưng tôi nghĩ rằng sự giả vờ tỉnh táo đó cuối cùng sẽ bị vạch trần, trong khi sự tỉnh táo thực sự của Đàm Tùng Vận đã ăn sâu vào máu thịt cô ấy. Từ khi ra mắt, cô ấy luôn sống giản dị, tránh xa sự ồn ào và phô trương, lặng lẽ quay phim và sống cuộc sống chân thành, và chưa bao giờ dựa vào hình tượng để nổi tiếng. Những tiêu chí lựa chọn bạn đời và quan điểm về hôn nhân của cô ấy đều xuất phát từ những suy nghĩ chân thành và cảm nhận sâu sắc sau khi trải qua nhiều thăng trầm trong cuộc sống. So với những người nổi tiếng thích thổi phồng chuyện tình cảm và giả vờ yêu đương để thu hút sự chú ý, sự chân thành và thẳng thắn của Đàm Tùng Vận thực sự hiếm có và quý giá. Hơn nữa, việc phụ nữ độc thân không phải là tội lỗi, và việc không muốn kết hôn cũng không phải là sai trái. Mỗi người đều có quyền lựa chọn lối sống của riêng mình và không nên bị người khác áp đặt. Những người liên tục thúc giục người khác kết hôn trước hết nên tập trung vào cuộc sống của chính mình và ngừng can thiệp vào cuộc sống của người khác. Suy cho cùng, bạn không phải là họ và không hiểu hoàn cảnh cũng như suy nghĩ của họ. Trở lại với nhận xét phổ biến đó, câu nói rằng không có cuộc hôn nhân hoàn hảo nào trong đời thực không chỉ đúng với Đàm Tùng Vận mà còn đúng với mỗi người trong chúng ta. Chúng ta không cần phải theo đuổi một cuộc hôn nhân hoàn hảo, cũng không cần phải ép buộc bản thân kết hôn, chỉ cần chúng ta có thể sống theo ý muốn của mình, sống hạnh phúc và tự do, thế là đủ. Mong sao tất cả chúng ta đều có thể giống như Đàm Tùng Vận, đầu óc minh mẫn, độc lập và dũng cảm, không bao giờ thỏa hiệp hay bằng lòng với hiện tại, luôn trau dồi bản thân và chờ đợi người bạn tâm đầu ý hợp. Mong rằng tất cả chúng ta đều hiểu rằng hôn nhân không phải là tất cả trong cuộc sống, và độc thân không phải là điều đáng tiếc, sống một cuộc sống tuyệt vời mới là cuộc sống tốt nhất.
Mong Đàm Tùng Vận sớm gặp được người có thể trò chuyện với cô đến 3 giờ sáng, sửa bồn cầu và thay bóng đèn cho cô, đồng thời thấu hiểu và yêu thương cô. Mong rằng sự mong chờ của cô ấy sẽ được đáp lại, sự chân thành của cô ấy sẽ được trân trọng và cô ấy sẽ sống một cuộc đời tự do, hạnh phúc và rạng rỡ, ngay cả khi cô ấy không bao giờ kết hôn.